cái kia nó bị mẹ lại bị đổ xăng. Ở đây có cái mương anh không cắt, anh cho nó cắt tí loặt đây giờ. Có cái cây nào to to để cắt này không cầm dao được. Rồi. Cái lúc mình quay đầu mình không cần phải ra sức gồng vậy. Mình gồng nó cũng chả đi được. Nó bóp côn nó tự nó quay. Cảm giác nó chạy